is Hải não tham. So, nếu Shinju Style được dựa trên Nu và Sazabi, mà Nu là Gundam nên ta có thể coi Shinju Style là Gundam hay không? Mà nếu Shinju Style là Gundam thì Shinju thường cũng là Gundam do Shinju được dựa trên Shinju Style. Hả? Xin các bạn, chào mừng các bạn đến với bài Gunpla Review của Daddy Scanner. Và hôm nay là bài review của mình về High Grade Universal Sentry Shinju Style. Bài Gunpla Review lần này tiếp tục được tài trợ bởi các bạn tuyệt vời đến từ Titan Gunpla Shop. Mình có để lên mua hàng với một chú thích, các bạn nhớ xem qua nhé. Nào, here we go. Nếu các bạn có hỏi mình Gunpla nào mà mình thấy đẹp nhất, thì Shinju Style sẽ là câu trả lời mình nghĩ đến đầu tiên. Nó luôn là thiết kế yêu thích nhất của mình và phiên bản High Grade này không hề làm cho mình thất vọng. Trước tiên vào ngoại hình thì đây là một điểm sáng ở Gunpla lần này. High Grade Shinju Style phiên bản Narrative trông đẹp từ mọi góc nhìn. So với các phiên bản Master Race Vercar thì ở Gunpla lần này nó có một chút đổi mới. Và trong số đó, rõ ràng nhất chính là các họa tiết đặc trưng của Neo Geon được thêm vào phần ngực và phần cổ tay. Những đường họa tiết trắng trên nền đen khiến Shinju Style đẹp hơn bao giờ hết. Nó khiến mình có cảm giác như là đang nhìn vào một vị tướng lĩnh cấp cao ở quân đội vậy. Ngoài ra, toàn bộ phần giáp được chuyển thành tông màu xám, khiến Gunpla có một vẻ ngoài rất là mạnh mẽ. Và đặc biệt là cặp mắt Gundam màu đỏ lại càng khiến cho Style thêm phần quỷ quyệt. Nói về phần màu sắc thì bạn có được sự kết hợp của 5 màu bao gồm 2 tông màu xám là màu chủ đạo, nâu của khung xương, các phần đen họa tiết như mình nói hồi nãy, và cuối cùng là xanh navy ở trên ngực và backpack. Thật sự là lúc đầu khi mình unbox thì mình nghĩ mấy cái màu này làm sao mà đi với nhau được. Nhưng sau khi mình lắp xong thì mình cũng không hiểu tại sao Shinju Style lại ngầu đến như vậy. Nó đẹp bất ngờ luôn các bạn. Và tất nhiên, đây là phiên bản High Grade nên màu sắc rất khó để giống 100% so với hình minh họa. Như các bạn thấy là phần ống xạ ở phía trên backpack và phần bộ đẩy ở chân chỉ là một màu. Nó khác với màu trong sách hướng dẫn và bạn có thể sơn các bắt đó một cách dễ dàng. Nhưng các bắt họa tiết ở trên ngực và tay áo lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Khi được lấy ra từ trong hộp thì nó là một màu đen và mình phải dán cái sticker lên cho nó. Để sơn nó thì cũng khá là chua khi đây là các chi tiết nhỏ. Mình thì không có biết sơn, chỉ biết kỹ thuật của nó tên là Reverse Wash. Bạn nào muốn tìm hiểu thì có thể Google với từ khóa đó nhé. Tiếp theo là phần biên độ cử động, và đây là một điểm rất sáng của High Grade Shinju Style. Bạn có thể pose hầu hết các tướng mà bạn nghĩ ra một cách dễ dàng nhất, và chất lượng khớp cũng rất là chắc chắn. Và đi sâu hơn thì phần đầu bạn có thể nhìn lên được tầm bao nhiêu đây và nhìn xuống được tầm bao nhiêu đây. Các bắt này liên tục văng ra, mình đề nghị các bạn chích keo cho nó dính lại luôn cho đỡ phiền phức. Phần khớp vai rất là tuyệt vời, các bạn có thể kéo nó hẳn ra ngoài như thế này, và biên độ cử động sẽ được cải thiện lên đáng kể. Phần này trên giáp vai có thể di chuyển, tay đưa lên tầm 90 độ, xoay ở bắp tay, gặp lại ở khuỷu tay, cổ tay là một copy. Phần thân không có thể di chuyển được do nó là một khối, nên chuyển động chính của bạn sẽ chuyển xuống phần dưới eo. Bạn có thể kéo khớp eo lên một tí để nghiêng qua lại các bên. Ngoài ra, bạn có thể xoay 360 độ. Phần váy trước là một mảnh nên mình cắt nó ra làm đôi để bạn có thể chuyển động tự nhiên hơn. Váy sau cũng tương tự khi mình cắt nó ra nốt. Váy bên cũng rất tốt khi bạn có thể di chuyển lên xuống và ra trước sau. Khớp háng chắc có lẽ là phần yếu nhất của Gunpla lần này do nó sử dụng lại khớp cũ của High Grade Shinju. Nó chỉ là một khớp bi lớn ở bên trong nên khi bạn soạt ra quá thì nó cũng sẽ tự rụng luôn. Nhưng nó cũng được cải thiện một tí khi soạt ra được tầm này. Bắp đùi có thể xoay 360 độ. Do cả phần váy trước và sau đều có thể lật lên nên Shinju Style có thể đá ra trước và sau rất là đẹp, giúp các bạn pose tướng bay rất là thoải mái. Ngoài ra, phần gập gối cũng rất là tuyệt vời khi bạn có một khớp đôi ở đây. Mình chỉ tiếc là phần giáp này không có tách ra luôn. Nếu nó tách ra thì đây sẽ là một điểm cộng rất lớn dành cho nó. Phần bộ đẩy bên chân có thể xoay một vòng. Phần phía sau chân có thể được lấy ra. Về phần khớp cổ chân thì có 2 khớp để các bạn chuyển động. Một khớp ở trong và một khớp bi ở bên dưới. 2 khớp này phối hợp với nhau khiến chân của bạn có thể nghiêng lên xuống rất là tốt, tạo thế bay rất là tự nhiên. Ngoài ra, bạn có thể nghiêng qua lại sang hai bên. Về phần backpack thì bạn có 2 khớp để các bạn di chuyển. Đó là một khớp bi lớn ở bên trong và một khớp xoay ở đây, nên bạn có thể xoay 2 phần bộ đẩy này một cách tùy thích. Và cuối cùng, 2 ống nhiên liệu là 2 khớp bi.
Tiếp theo là phần phụ kiện, và đây là Xin and You Style, với tất cả những gì đi kèm theo với nó. Về phần bàn tay thì bạn có một cặp tay nắm, một cặp tay cầm vũ khí, một tay phải cầm súng và một tay xòe ở bên trái. Điều ngạc nhiên ở đây là mặc dù bạn có tới 6 bàn tay nhưng phần giáp mu bàn tay chỉ có 5, hơi khá khó hiểu. Tiếp theo, bạn có 2 cây kiếm năng lượng, nhưng hiện tại mình không có bắt hiệu ứng ở đây, tại mình bỏ quên bên Titan mất tiêu rồi. Đợt mình ghé shop lấy và làm review thì mình có ngồi đó rap, giao lưu với các bạn, ngồi máy lạnh 8 rồi quên mất tiêu luôn. Báo hại ông chủ shop ngồi soạn SML, hên là tìm thấy được. Bữa sau mua chai dầu ăn tạ lỗi vậy. Và khi không sử dụng, chui kiếm được gắn vào phần cẳng tay bằng cách tháo nó ra, đơn giản và hiệu quả. Tiếp theo, bạn có một cái khiên. Ngoài phần sticker này ra thì khiên được đúc rất đẹp với 3 màu là xanh, xám và nâu. Trên khiên, bạn có thể di chuyển ở đây và ở đây. Phần dưới khiên là một cái ống phóng lựu nhỏ, bạn có thể lấy nó ra để gắn nó vào phần súng năng lượng. Tiếp theo, bạn có một cây bazooka. Trên súng, bạn có thể di chuyển các phần như tay cầm ở đây và cái phần này ở đây. Nó có hai dạng là dài và ngắn, và để đổi dạng thì trước tiên bạn tháo cái phần này ra, sau đó là tháo cái ống này, thay thế nó bằng cái ống ngắn là xong. Cuối cùng bạn có một cây súng năng lượng rất to và đẹp. Phần này ở trên súng có thể được mở ra để đóng vai trò như là một cái khóa khi bạn muốn kết hợp nó với các bắt khác. Trước tiên là phần ống phóng lựu ở trên khiên hồi nãy, bạn chỉ cần trượt nó vào, khóa lại là xong. Còn khẩu bazooka nhỏ, bạn cũng làm tương tự khi bạn trượt vào, khóa lại, lấy nó đã cũng rất là chắc chắn. Và lúc này, cây súng của bạn to kinh khủng nhưng trông rất là đẹp. Và sau khi pose một hồi, mình phát hiện một cái chiếc nho nhỏ để gameplay của mình cầm vững. Trong quá trình quay clip thì mình có để ý là trong cái hình minh họa, họ thường quay cái giáp vai của họ ngang đi so với phần ngực. Mình cũng thử làm như vậy và thực sự là nó cầm rất là vững. Thứ nhất là do khớp của chúng ta chỉ có một chiều lên xuống. Do đó, khi bạn quay cái tay qua thì khớp nó sẽ thành ra trước và sau, chiều lên xuống dường như không còn nữa. Thứ hai, như các bạn thấy là phần khớp vai bên trong là một miếng dẹt, đỡ cho phần vai, nên nó cũng sẽ phần nào gánh được cái trọng lượng của súng. Mình không biết là do tình cờ hay cố ý mà phần khớp vai lại tiện đến như vậy, nhưng khi mình dùng cái phương pháp đó thì các việc sụi tay sẽ phần nào giảm đi đáng kể. Ngoài ra, bạn cũng được cho cái bắt cụ của con Xin and You, và trong đống bắt đó, mình thấy ngon nhất là các cây rìu. Nếu bạn có sở hữu con High Grade Xin and You, bạn có thể sử dụng lại cái bắt hiệu ứng để dùng cho cái cây rìu này. Vậy là đã xong bài review là một Xin and You Stan fanboy. Mình rất vui khi nói với các bạn rằng phiên bản narrative này là một trong những con high grade tốt nhất vào năm 2018. Biên độ cử động tốt, màu sắc đẹp và bộ phụ kiện đi kèm rất là phong phú. Mình nghĩ là trong tương lai gần thì mình sẽ làm review về con Master Race Vodka, sau đó là phiên bản Master Race Narrative cũng không chừng. Biết sao bây giờ, fanboy mà. Nhưng đó là ý kiến riêng của mình, còn các bạn thì sao? Comment cho mình biết nhé. Và bạn nào muốn mua cho mình một em thì link mua hàng của Titan Gameplay Shop đã có sẵn dưới mục chú thích. Liên hệ để được giá tốt nhất đó. Mình là Daddy và một lần nữa cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian xem video clip của mình. Để lại một like nếu các bạn thích và đừng quên trở lại để xem thêm các bài gameplay review tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.